mày cái gò mày. Thôi bỏ đi. Mang vô hả? Ba, ôi vậy đi trước hả? Dạ, vô đi, vô quậy đi rồi chị biết cầm mang vô á. Vô cả. Chụp chung. Wow. Rồi. Gì vậy? Chó. Đâu? Không cản nào là. Ngứa. Khi nói nhà là nhiều đèn quá chắc tốn điện quá. Mát quá à. Đó là truyền hình. Có nhà đi. Đèn. Tiếu tiếu xe. Đi đàng hoàng nha. Tiếu tiếu. Lo quá. Tiền. Từ xe. Má đi hút tới hút mày đi má. Chứ sao hỏi xe. Chứ nhân thay sạn. Xin tuổi. Ăn hủ tiếu đi. Hủ tiếu. Hủ tiếu vậy? Hủ tiếu thịt hay là sao? Thịt. Hủ tiếu thịt không? Hủ tiếu có lỗi không vậy? Có lỗi, có tem, có cặp không? Hủ xong rồi, tô hủ tiếu khô để tem cặp lỗi luôn. Cái gì kìa? Con là phân ly chứ mì. Mẹ không ăn. Chỗ bây giờ là ăn. Đây mẹ kêu từng người dùng phân ly. Dài phân. Đây nữa. Cái gì? Tôi được rồi. Thôi ăn một tí mì khô. Ờ. Có một tí mì khô. Có một tí mì khô. Cảm ơn. Cô ba là phục vụ à? Ờ, phục vụ à? Đúng rồi chị Vy. Đúng rồi đó. Này hả? Ừ. Cảm ơn. Cái gì? Cái xíu bị vui á. Ủa cái này nó làm người ta. Tại sao không đâm được vậy? Á! À! Chết trời. Đi ngửa tay. Ra ngoài sông. Ra ngoài sông gửi tay. Thấy vừa hả? Chưa thấy. Không đẹp bằng vậy em tính. Yeah.
Chào mọi người. Chào con. Có một chào. Người coi mà chào mọi người. Vô mọi người. Thấy rồi. Anh chồng ơi, anh chồng Nguyên luôn. Không rồi ta. Tuyên phố nè. Vô, nói nói trời, đâu rồi bó. Vô đại đi. 1, 2, 3. Tuyên phố nè. Tuyên phố nè. Tự nhiên nha. Mà uống cái gì, uống gì phải không? Bị khúc tập cái bài của bà gì bé. Uống ghê không kìa. Này ơi, nè nè nè, coi nè. Nước này nhìn lên. Hai mình nhìn lên. Ai cũng mong mái vậy. Chị quỳ dạ. Ít nó cũng chạy. Trời đi, có ai chơi đây. Hello. Nè. Đó, em với chị hơn. Yeah. Là gì vậy? Màu màu như vậy hả? Bầu với nai nè, vậy nha. Tốn tiền nè. Chị lấy hôn. Chị lấy hôn. Đây đây. Bỏ vậy nè, để chị chơi ra nè, chở xong nè. Đi đây, đi trước, đi đừng có đợi. Thôi đi, chạy ngang nhanh lên. Chạy đi. Ôi xịn quá à. Và có chừng. Quay xíu đi. Ủa bên giờ không cười quá à. Hả? Dạ. À dạ. Lâu. Ăn thử. Ủa bên con á. Dạ. Tay gắt mắt. Này lấy gì? Nó phù mai.
Mailan. Sao vậy? Chị đi Mailan coi. Coi chừng đâm vô cái hồng luôn. Cái từ.